đây thì mau đi xong đây vô đây bây giờ rồi, được không? Sệt sệt không cao không cao cái nhà mau thì nó cao cây tê phẹp rồi thầy lòng tay nên là cuối Ngân sách trắng $1 sarapan hoksa di Campuchia rigri cuma api titik ton samai.
cho mình nó sẽ chọn con mới ngon. Thôi bỏ làm vậy đúng đã luôn bên chặt bạch ngon mà em có sờ anh đó này nè camera có sờ anh có tạm đấy nè cứ nông áp lên bảy con thôi Đi chơi cái nào? Dạ không, làm cho em. Đừng có đặt cho em phải đúng không? Đừng ăn hết đâu vậy? Cái con này này. Quán. Không gặp bay nữa.